Làng cổ Shirakawa-go, ngôi làng cổ nổi tiếng bậc nhất Nhật Bản, với những ngôi nhà mái tranh cổ kính, phong cảnh đẹp thơ mộng của núi rừng. Hãy cùng tham quan ngôi làng cổ vào mùa thu và khám phá những địa điểm không thể bỏ qua khi ghé thăm ngôi làng cổ xinh đẹp này. Cung đường này cách ngôi làng khoảng 100 cây số. Ở đây, phong cảnh núi rừng mới chớm đổi màu một chút, vẫn còn thấy rõ những dãy núi còn xanh mướt. Còn đây là phong cảnh núi rừng của ngôi làng. Với vị trí nằm ở vùng núi cao xa xôi, nên vào mùa thu, ngôi làng là một trong những địa điểm lá đổi màu sớm nhất. Trong khi những địa điểm khác lá vẫn còn xanh, thì ngôi làng lá đã đổi màu vô cùng rực rỡ. Thời điểm mình tới ngôi làng là khoảng đầu tháng 11, vừa đúng dịp phong cảnh ngôi làng đẹp nhất vào mùa thu. Thời gian lá đổi màu đẹp nhất của ngôi làng là thường vào cuối tháng 10 và đầu tháng 11 và duy trì trong khoảng 2 tuần. Vào thời điểm này, toàn bộ những ngọn núi xung quanh ngôi làng trở lên vàng rực, phong cảnh cực kỳ quyến rũ và thơ mộng. Với độ nổi tiếng của ngôi làng, gần như bất kể thời điểm nào trong năm, ngôi làng lúc nào cũng đông khách du lịch tới tham quan và ngắm cảnh. Ngôi làng rất rộng lớn, có thể mất vài tiếng dạo quanh toàn bộ, khám phá, ngắm nhìn toàn bộ ngôi làng, check-in và chụp ảnh. Và có rất nhiều điểm tham quan giúp chúng ta có thể tìm hiểu sâu hơn về lịch sử ngôi làng. Điểm tham quan đầu tiên mà mình muốn giới thiệu là bảo tàng lịch sử ngoài trời Gasso Yukiri Mikaen. Địa điểm này rất gần bãi đỗ xe của ngôi làng. Sau một chuyến hành trình dài tới thăm ngôi làng, chúng ta có thể nghỉ ngơi thư giãn một chút, rồi ghé thăm địa điểm này. Đây là mái tranh của một ngôi nhà, bên trên đã phủ đầy rêu phong. Địa điểm này sẽ thu phí khi khách ghé vào tham quan, nhưng khung cảnh phía bên trong mình tin chắc chắn sẽ không làm mọi người thất vọng. Gọi là bảo tàng, nhưng nơi đây không khác gì một ngôi làng thu nhỏ. Chỉ là những ngôi nhà ở đây không có ai sinh sống cả. Điều đầu tiên mình cảm nhận khi bước vào nơi này là sự yên bình, tĩnh lặng, khác xa với khung cảnh ồn ào náo nhiệt bên ngoài ngôi làng.
Những ngôi nhà tại ngôi làng cổ vẫn là nơi sinh hoạt của các hộ gia đình. Và cũng không hoàn toàn tất cả các ngôi nhà của ngôi làng đều là những ngôi nhà cổ Gasso. Đường xá quanh ngôi làng cũng được xây dựng lại giúp thuận tiện cho việc di chuyển. Nhưng bên trong khu bảo tàng này, tất cả những ngôi nhà nơi đây đều là những ngôi nhà mái tranh cổ kính. Khung cảnh quanh khu bảo tàng cũng được xây dựng quy hoạch, làm cho khu bảo tàng này giống như một ngôi làng cổ thu nhỏ của người xưa vậy. Và mình cũng phải đi tới lần thứ 2 mới biết địa điểm tham quan này. Đây là một thiết bị chữa cháy. Chúng cũng được ngụy trang sao cho phù hợp nhất với khung cảnh chung của ngôi làng. Vào tháng 11 hàng năm, nếu may mắn khi tới thăm, chúng ta sẽ được chiêm ngưỡng khung cảnh tất cả các thiết bị chữa cháy cùng phun nước xung quanh ngôi làng. Bên trong khu bảo tàng khá rộng, có thể thoải mái nghỉ ngơi, tản bộ ngắm nhìn, chìm đắm trong khung cảnh cổ xưa của ngôi làng, chụp những bức ảnh lưu niệm. Và điều đặc biệt nơi đây, tất cả những ngôi nhà cổ chúng ta đều có thể ghé vào tham quan tự do. Bên trong ngôi nhà trưng bày những vật dụng, dụng cụ của người xưa. Nhưng những ngôi nhà nơi đây cũng chỉ cho tham quan ở tầng 1. Nếu muốn tham quan đầy đủ tất cả các tầng của ngôi nhà, thì chúng ta sẽ có một địa điểm khác và mình sẽ giới thiệu với mọi người. Rời khu bảo tàng thì mình sẽ đi vào ngôi làng chính bên kia sông và tới địa điểm tiếp theo. Địa điểm này là một địa điểm chụp ảnh nổi tiếng của ngôi làng. Có rất nhiều bức ảnh đẹp của ngôi làng đã được chụp tại đây. Cây cầu bắc qua dòng sông Chô nối hai bên ngôi làng lại với nhau. Địa điểm này nằm bên ngoài ngôi làng, cách khá xa khu bảo tàng ngoài trời. Nơi đây cũng là nơi tập trung nhiều cánh đồng lúa nhất của cư dân ngôi làng. Địa điểm này được đặt tên là Tree House. Điểm đặc biệt của địa điểm này là chúng ta có thể chụp 3 ngôi nhà cổ Gasso trong cùng một khung hình, với khung cảnh núi rừng đằng sau, tạo nên một bức ảnh cực kỳ đẹp. Chính tại địa điểm này có rất nhiều bức ảnh đẹp về ngôi làng cổ được tạo ra. Đây chính là những cánh đồng bậc thang của cư dân ngôi làng. Từ thời xưa thì cư dân nơi đây vẫn canh tác trồng lúa trên những cánh đồng của họ. Vào khoảng cuối tháng 9 sẽ là mùa thu hoạch lúa trong năm. Khung cảnh lúa vàng cùng nhà cổ thực sự cũng rất tuyệt. Với ngôi làng thì mình nghĩ tới nơi đây tham quan chụp ảnh bất cứ khi nào cũng đẹp. Có điểm nổi bật như lá mùa thu, tuyết trắng hay lúa vàng sẽ làm khung cảnh nổi bật hơn. Đặc biệt, ngôi làng là một trong những địa điểm tuyết rơi nhiều nhất của Nhật Bản, nên tới ngôi làng vào mùa đông cũng là một trải nghiệm không thể bỏ qua.
Đây là địa điểm tiếp theo mình muốn giới thiệu. Địa điểm này cũng là một địa điểm chụp ảnh rất đẹp và nổi tiếng của ngôi làng, cũng như địa điểm Tree House. Địa điểm này gồm 3 ngôi nhà Gasso kết hợp lại với nhau. Mình cũng không biết địa điểm này tên là gì, nhưng cũng rất dễ tìm ra chúng. Chúng ta cứ đi lang thang, dạo quanh trong ngôi làng một lúc. Chúng cũng rất là nổi bật. So với địa điểm trước thì địa điểm này mình thấy kém hơn một chút, khi khung cảnh phía sau không được nổi bật như khung cảnh 3 ngôi nhà cổ Tree House. Nhưng đây vẫn là một địa điểm chụp ảnh không thể bỏ qua. Những ngôi nhà cổ Gasso của ngôi làng rất lớn, có từ 3 tới 4 tầng, nhưng hầu hết những ngôi nhà nơi đây vẫn là nơi sinh sống của cư dân. Có khu bảo tàng cho vào tham quan, nhưng cũng chỉ mở cho phép tham quan tầng 1. Địa điểm tiếp theo mình giới thiệu là một ngôi nhà cổ nổi tiếng, đặc trưng cho phong cách xây dựng của người xưa. Ngôi nhà này thì cho phép mọi người tham quan hết các tầng của ngôi nhà, cũng như hiện vật, giúp du khách hiểu sâu hơn về cuộc sống của cư dân xưa trong làng. Phía trước chính là ngôi nhà Wada House, một trong những ngôi nhà nổi tiếng nhất ở làng cổ. Nhà Wada được xây dựng vào giữa thời kỳ Edo. Với lịch sử hơn 300 năm, ngôi nhà là di sản văn hóa quan trọng của Nhật Bản. Ngôi nhà thuộc sở hữu của gia tộc Wada, được xây dựng với quy mô lớn nhất, đặc trưng cho phong cách Gasso Kuzuri của ngôi làng. Ngôi nhà cũng sẽ thu phí khi chúng ta bước vào tham quan. Tầng 1 là nơi sinh hoạt của đại gia đình. Trước kia là nơi dùng để sản xuất thuốc súng. Tầng 2 thì chứa những vật dụng của gia đình. Tầng 3 của ngôi nhà là nơi ngày trước dùng để nuôi tằm, nhưng hiện nay cư dân của ngôi làng đã không còn nuôi tằm dệt vải nữa. Tại đây thì chúng ta có thể thấy rõ cấu trúc của mái nhà Gasso. Mái nhà được xây dựng hoàn toàn bằng gỗ, được buộc với nhau bằng những sợi dây thừng vô cùng chắc chắn. Vào mùa đông, ngôi làng tuyết rơi rất dày, nên những mái nhà của họ phải đủ chắc chắn để chống đỡ với trọng lượng của tuyết. Từ tầng 3 của ngôi nhà thì chúng ta cũng có thể ngắm nhìn khung cảnh của ngôi làng từ trên cao. Người xưa của ngôi làng thực sự giỏi. Chỉ với những công cụ thô sơ, họ có thể xây dựng lên những ngôi nhà gỗ to lớn và vô cùng chắc chắn như thế này để chống chọi với thời tiết khắc nghiệt mùa đông ở Shirakawa. Tuy đã hơn 300 năm lịch sử, nhưng kiến trúc của ngôi nhà vẫn khiến mình cảm thấy vô cùng ngưỡng mộ. Địa điểm cuối cùng mình muốn giới thiệu là một nơi giúp chúng ta có thể ngắm nhìn cũng như chụp toàn cảnh ngôi làng từ trên cao. Địa điểm này có thể đi bộ di chuyển lên hoặc đi xe lên vì có bãi đỗ xe nhỏ ở trên. Thời gian cũng muộn nên mình sẽ lấy xe di chuyển lên địa điểm này.
So với lúc mình đến thì bây giờ du khách đã về gần hết rồi. Địa điểm này gọi là Ogimachi Castle, nơi chúng ta có thể quan sát và tạo ra những bức ảnh đẹp nhất về ngôi làng cổ. Bãi đỗ xe của ngôi làng chỉ cho gửi tới 5 giờ chiều, nên muốn ngắm nhìn ngôi làng vào ban đêm thì các bạn đi di chuyển xe lên đây hoặc thuê ngủ qua đêm tại ngôi làng. Trên đây chỉ là một số địa điểm nổi bật của ngôi làng, và ngôi làng còn rất nhiều địa điểm tham quan khác. Video của mình tới đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.